Annyeonghaseyo. Hôm nay chúng ta cùng khám phá Viện Sinh thái Côn trùng ở thành phố Đại Điền của Hàn Quốc nha. Viện Sinh thái Côn trùng này được xây dựng và khai trương năm 2016 trong khu vực một công viên trung tâm của thành phố Daejeon, Đại Điền. Đến bây giờ là hoạt động được 8 năm rồi ha. Viện Côn trùng này có 3 chức năng chính, vừa là nơi trưng bày triển lãm côn trùng cho khách tham quan, vừa là trung tâm nghiên cứu côn trùng, vừa là nơi tổ chức các kiểu hoạt động giáo dục, nhận thức về côn trùng cho người dân, nhất là trẻ em á. Đây là sảnh đón phía trước của trung tâm. Phía trên trần cũng có trang trí mấy em côn trùng, rồi có khu bán quà lưu niệm các mẫu vật về côn trùng nữa nè. Vừa bước vô sảnh là sẽ thấy ở bên trái có mấy con côn trùng thật. Mấy con này là vô hại, cho nên là các bạn nhỏ cũng có thể đụng chạm chơi với nó luôn. Đây là con ấu trùng của con bọ hung sừng chữ Y. Sau đó con ấu trùng này sẽ phát triển thành con bọ hung lớn như là mấy con bọ hung ở bên ngoài bên cạnh này nè. Đây là các bản thông tin giới thiệu về trung tâm. Ở góc cầu thang này có mấy em nhỏ dám bóc mấy con ấu trùng chơi luôn nè. Đây là ấu trùng của con bọ cánh cứng đen. Có mấy con nằm im im giống như bị đơ á. Không biết là có phải do nó bị mấy bạn nhỏ nghịch nghịch bóp bóp dữ quá không nữa. Phía bên này là có vườn sinh thái ngoài trời. Tí nữa mình sẽ đi ra đó. Bây giờ mình sẽ vô khu trưng bày chính nha. Khu trưng bày chính thiết kế rất là nhiều màu sắc bắt mắt, phù hợp cho các bạn nhỏ tham quan ha. Có rất là nhiều người sợ côn trùng, cho nên là khu trưng bày côn trùng này được thiết kế rất là đáng yêu để tạo cảm giác gần gũi, thể hiện côn trùng cũng là loài vật chung sống trên cùng một hành tinh với con người. Nếu mà chung sống hòa hợp được thì rất là tốt. Ở đây có bản game ghép hình cho mấy bạn nhỏ ghép chân dung của con côn trùng nè. Bên này có kính lúp để quan sát mấy con vật thật. Cái kính này di chuyển qua lại được để quan sát mấy mẫu vật bên dưới. Ở trên đó là bản chú thích về hình dáng và đặc điểm của côn trùng, với lại là sự thật và những hiểu lầm về côn trùng. Ví dụ như là côn trùng có phải là toàn là mấy con nhìn ghê ghê sợ sợ phải không? Không phải nha, người thì cũng có người this người that, cho nên là côn trùng cũng có con đẹp con xấu, cũng có con có hại, có con có lợi nha. Ví dụ mấy con côn trùng đẹp nổi tiếng, đẹp lộng lẫy là mấy con bướm bướm này nè. Nếu coi mấy con bướm bướm là tượng trưng cho vẻ đẹp của côn trùng nữ, thì mấy con bọ cánh cứng này là tượng trưng vẻ đẹp của con côn trùng nam nha. Có mấy con bọ cánh cứng có hoa văn kiểu vân gỗ rất là đẹp, vừa đẹp mà vừa giúp tụi nó ẩn thân được nữa. Nhìn mấy con bọ cánh cứng này rất là ngầu. Mấy con bọ cánh cứng được xếp trong khay như vậy nhìn sang hẳn lên luôn, trở thành những tác phẩm nghệ thuật thực sự. Trên mảng tường phía bên này là cặp cánh bướm để cho mình có thể đứng vô mình chụp hình check-in sống ảo nè. Trên tường có ghi mấy cái câu dễ thương như là hãy làm quen với các bạn côn trùng mới nha. Bên khu này là khu đời sống sinh trưởng của côn trùng. Phía trên tường có mấy câu khơi gợi sự tò mò của các bạn nhỏ như là nhện nhện có phải là côn trùng không? Và mấy con côn trùng nó hô hấp như thế nào? Ở dưới có mô hình mấy con bọ rùa đi về nhà vào mùa đông nè. Bên này có một cái nút, nhấn cái nút là cái bụng có nếp gấp của con côn trùng này nè sẽ co giãn, và sự co giãn này chính là cách để con côn trùng nó hô hấp á. Khu bên này có một mảng tường ghép từ những mảnh gỗ nhỏ. Mỗi một mảnh gỗ là một bức vẽ được vẽ bằng các nét vẽ rất là trẻ con, nhìn xinh xắn. Bên này thì có hình các bé đạt giải trong các cuộc thi mà trung tâm tổ chức. Ví dụ như là cuộc thi vua côn trùng để các bé thể hiện sự hiểu biết về côn trùng của mình. Đến phân khu tiếp theo nha. Bên này là bảng có ghi chữ bạn có muốn thử nuôi một con côn trùng đáng yêu không nè. Bên này là khu của mấy con ong. Bên trên có ghi là mấy con ong mật á, nó sẽ sống như thế nào. Có ong thiệt luôn nè. Bên này thì mô hình phóng to của con ong với lại tổ ong. Quầy kế tiếp là có con tằm, con bọ hung với lại con nhện nhện pháp sư nè. Câu chủ đề phía trên là sự lột xác của côn trùng rất là đa dạng. Bên quầy này thì có câu có những người thực sự ăn luôn cả côn trùng sao? Có câu này á, là tại vì ở Việt Nam á, thì là Việt Nam là một đất nước mạnh về nông nghiệp, côn trùng cũng nhiều. Bởi vậy việc ăn côn trùng không có gì lạ lẫm. Nhưng mà ở Hàn Quốc á, thì ít khi ăn côn trùng lắm. Nên đối với các bạn nhỏ của thế hệ mới ở Hàn á, thì việc ăn côn trùng càng lạ lẫm hơn nữa. Phía dưới là có mẫu hình mấy món ăn kết hợp với côn trùng nè. Quầy tiếp theo là những con côn trùng có hại và thiên địch của nó. Thiên địch là những con mà vốn sinh ra đã là khắc tinh của những con côn trùng có hại á. Ví dụ con bọ rùa màu vàng với lại con vi khuẩn bệnh thực vật là hai đứa nó kỵ nhau nè. Rồi một số loài bọ xích với lại kiến ba khoang thuộc họ cánh viền cũng kỵ nhau nè. Phía dưới có mô hình một số côn trùng gây hại nó ký sinh trên cây cối như thế nào.
Đây là hình con dế. Ở đây có ghi dế là vật nuôi có tác dụng chữa lành tâm lý, chắc là nhờ vào tiếng kêu của nó. Bên này thì có ghi cách nuôi loài bọ cánh cứng này như là thú cưng. Ở đây thì ghi về kỹ thuật mô phỏng sinh học nè, ví dụ như là ứng dụng chuyển động cánh bướm để phát triển động cơ máy bay, hoặc là những nghiên cứu về chất kết dính trên chân của côn trùng. Mấy con côn trùng nó tiết ra chất kết dính ở trên chân, cho nên là nó bò lên được những cái bức tường cao mà không có bị rớt xuống. Đặc biệt là chất kết dính này á, là chất kết dính tạm thời thôi, nó dính một chút là nó lại tách rời ra, cho nên là nó mới giúp con bọ di chuyển được trên mặt phẳng đứng như là bức tường hay là thân cây cao. Chất kết dính này rất là đặc biệt, nếu mà được ứng dụng thì sẽ rất là có lợi cho con người. Bên này có một cái không gian giả lập trải nghiệm đom đóm rất là xinh xắn xinh xẻo. Dòng chữ này kêu mình thử chạm vô mấy con đom đóm thử đi. Là mình nhớ hồi nhỏ mình cũng từng ra đồng chơi, rồi gặp rất là nhiều đom đóm kiểu này nè, mà bây giờ mình không có biết kiếm đom đóm ở đâu ra luôn đó. Qua bên này là mấy con côn trùng sống ở vùng bờ ao, bờ suối, bờ nước, nói chung là gần nước đó. Có con cà cuống bám trên một cái thân cây nè, nhìn nó ngụy trang giống cái cây gỗ luôn ha. Bên này là con cà niễn, mưa ten ten nghì. Khu tiếp theo có loài côn trùng quen thuộc nhất, đó là con kiến. Mình có thể quan sát tổ kiến ở đây nè. Có một số con côn trùng khác nữa sống ở trong rừng sâu. Tiếp theo, ở quầy này mình có thể nghe thử tiếng côn trùng, xem tụi nó nói chuyện với nhau như thế nào. Ngoài âm thanh thì côn trùng còn có thể giao tiếp bằng việc phát ra ánh sáng hoặc là mùi hương nữa đó. Ở bảng kế bên là câu hỏi côn trùng thì tụi nó sẽ ăn như thế nào. Thì ở đây nói về cấu tạo miệng của các con côn trùng. Có con thì có môi trên lớn hoặc là môi dưới lớn, có con thì có hàm lớn hoặc là hàm nhỏ. Ví dụ con bọ ngựa thì có cấu tạo hàm để nghiền thức ăn nè, trong khi con bướm bướm thì có miệng giống như ống hút để hút mật hoa. Mình muốn coi con côn trùng nào thì mình nhấn vô nút phía dưới nè, nó sẽ hiển thị con đó lên màn hình. Ví dụ lúc nãy là con bọ hổ, con này là con sâu bướm nè. Buổi tối là sâu bướm nó sẽ tụ tập lại nơi mà có ánh sáng á. Còn con châu chấu thì rất là thích ăn nông sản, cho nên châu chấu nó có hại cho mùa màng. Kế bên là một cặp ống nhòm mà qua đó mình có thể thử nhìn bằng cặp mắt của côn trùng. Ví dụ như là mắt con người mình nhìn một cái hoa như vậy, thì con côn trùng nó sẽ nhìn cái hoa đó ra màu sắc và độ phân giải khác hơn mình. Thì ở đây mình được trải nghiệm cặp mắt của côn trùng qua ống kính này. Mình có thể so sánh mắt nhìn của con người với côn trùng. Thì qua cầu mắt của côn trùng nó sẽ nhìn ra giống như là kính vạn hoa vậy đó. Ở phía trên có câu chủ đề là những con côn trùng sẽ ngắm nhìn thế giới như thế nào. Qua quầy tiếp theo là câu chủ đề râu của mấy con côn trùng sẽ có chức năng như thế nào. Nó như một cái anten tín hiệu, vừa có thể giống như là chức năng lỗ tai nè, vừa có thể giống như chức năng mũi nè, vừa có thể giống như chức năng lưỡi nữa. Mình nhấn vào mấy cái nút ở dưới để coi ví dụ về râu anten của một số con côn trùng tiêu biểu. Qua bên này là có con bọ cánh cứng nè. Cùng là bọ cánh cứng nhưng mà sẽ có nhiều loại bọ cánh cứng khác nhau. Mỗi một lồng kính này là một loại bọ cánh cứng á. Tiếng Hàn kêu mấy con này là bọ hươu. Đi ra ngoài hành lang để chuẩn bị lên lầu thì có mấy cái tủ kính nuôi một số côn trùng và bò sát nè. Có mấy con nhện nhện, bò cạp, tắc kè ha. Đây là cầu thang lên tầng 2. Trên tầng 2 thì sẽ có một số động vật để xem. Với lại có phòng chăn nuôi và nghiên cứu côn trùng nè. Phía này có trưng bày mấy con côn trùng và động vật sống dưới nước. Côn trùng cũng là một loại tài nguyên đó mọi người. Côn trùng có rất là nhiều công dụng. Thứ nhất là làm thiên địch, chống lại các loài có hại, giúp cho cân bằng hệ sinh thái nè. Ví dụ có mấy con sâu bọ châu chấu gì đó phá hại mùa màng, xong mình thả mấy con thiên địch của mấy con đó ra thì mình có thể đuổi được mấy con có hại đó. Công dụng thứ hai là giúp thụ phấn cho hoa, hỗ trợ sinh sản cho các loài cây, các loài thực vật nè. Công dụng thứ ba là côn trùng có thể dùng làm thực phẩm cho người và cả thức ăn cho động vật trong chăn nuôi nữa. Ví dụ ngày xưa có thể ăn cả châu chấu nè, hoặc là bắt châu chấu rồi làm thức ăn cho vật nuôi. Thứ tư là côn trùng cũng hỗ trợ trong nghiên cứu y học và sinh học nè. Một ví dụ rất là thú vị đó là việc phân hủy rác thải bằng côn trùng. Thứ năm, côn trùng chính là nguồn cảm hứng cho việc giáo dục môi trường và nguồn cảm hứng cho việc tìm hiểu tự nhiên, cảm hứng cho ý tưởng nghệ thuật, cảm hứng cho các triển lãm và ý tưởng cho nghiên cứu phỏng sinh học rất là quan trọng. Phía bên này là khu ban công tầng 2, nơi nuôi mấy con bọ cánh cứng với rất là nhiều kích cỡ khác nhau. Ở trên mỗi lồng đều có ghi kích thước và giới tính của từng con nè. Có con nhỏ từ từ rồi tới con to ha. Tí nữa mình sẽ xuống tham quan khu bên dưới này nha.
Đi tiếp bên trong tầng 2 là mấy con bọ chuyên sống dưới nước hoặc là trên mặt nước nè. Ở ngoài gặp mấy con này là thấy sợ sợ, không biết nó có cắn không, hay là nó có độc hay không, hay là lỡ đụng vô nó thì nó có gây ngứa hay không. Nhưng mà vô đây được trưng bày sạch sẽ đẹp đẽ, tự nhiên thấy tụi nó sang và hiền hẳn ra luôn á. Hết tầng 2 rồi, giờ mình đi thang máy xuống khu vườn ngoài trời của tầng 1 nha. Khu này rất là bình yên với tiếng suối chảy róc rách, có hoa, có cá nữa. Côn trùng cũng là một dạng tài nguyên, cho nên là phải có một cái trung tâm chuyên nghiên cứu cái nguồn tài nguyên côn trùng này. Thế là Viện Sinh thái Côn trùng này ra đời với các chức năng. Chức năng thứ nhất là tổ chức các sự kiện triển lãm, các sự kiện về giáo dục cho mọi người tới tham gia và tham quan để biết thêm về côn trùng, đồng thời phổ cập và cung cấp kiến thức về côn trùng cho cộng đồng. Ví dụ có các sự kiện như là cuộc thi vua côn trùng nè, ngày côn trùng nè, rồi triển lãm đom đóm và bướm bướm ở Viện Sinh thái Côn trùng này rồi. Thứ hai là trung tâm cũng nghiên cứu cách chăm sóc nuôi dưỡng mấy con côn trùng đẹp đẹp để làm cảnh, làm thú cưng cho mọi người á. Thứ ba là nghiên cứu để nhân giống, bảo tồn mấy con sắp cạn kiệt, tuyệt chủng trong thiên nhiên nữa. Thứ tư là nghiên cứu về côn trùng để giữ cân bằng hệ sinh thái nè, điều tiết sự phát triển của côn trùng ngoài tự nhiên cho nó phát triển vừa đủ thôi, đừng có sinh sôi nảy nở dữ quá làm mất cân bằng sinh thái. Nếu mà con này nhiều quá thì nó sẽ đe dọa tới sự phát triển của con khác, và con khác sẽ đe dọa sự phát triển của con khác nữa, và con khác nữa nó có thể đe dọa đến sự phát triển của một số thực vật khác nữa, thì nó sẽ ảnh hưởng dây chuyền như vậy đó. Thông qua Viện Sinh thái Côn trùng này, có thể thấy côn trùng không có chỉ đóng vai trò quan trọng trong hệ sinh thái mà còn trong công nghiệp, giáo dục và bảo vệ môi trường nữa. Nó mang lại lợi ích đa dạng cho xã hội và kinh tế của con người nữa ha. Côn trùng rất là quan trọng nha.